Xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập trước, sau khi an táng cho lôi đội, Hứa Thanh quyết định rời khỏi cấm khu với ý định đến thành Lục Giác để gia nhập Thất Huyết Đồng, mượn thế lực này khắc chế Kim Cương Tông. Hắn tính toán rằng chỉ cần 3 ngày là có thể đến nơi, nhưng khi đi được 2 ngày, đến một ngã ba đường, Hứa Thanh bỗng phát hiện trên bầu trời xuất hiện vô số đạo kim quang đang truy lùng tung tích của mình. Thấy vậy, hắn tìm một nơi ẩn nấp quan sát và phát hiện các trưởng lão Kim Cương Tông đang sử dụng phù bảo nhốt hồn phách của tên thị vệ đã thiệt mạng dưới tay hắn để làm chó săn truy tung dấu vết. Biết rằng nếu tiếp tục đến thành Lục Giác, bản thân sẽ bị lộ vị trí và không có đường về, Hứa Thanh quyết đoán quay đầu, lao thẳng về phía cấm khu để tìm đường sống trong cửa tử. Nhưng ngay khi hắn quay lại gần cấm khu, một đạo kim quang từ phía sau bỗng tăng tốc đột ngột, kèm theo tiếng quát lớn. "Oát con, rốt cuộc cũng tìm được ngươi rồi, nguyên lai là ngươi muốn tới nơi này." Kẻ truy đuổi là một đại trưởng lão ngưng khí tầng 9 viên mãn, gã cưỡi phi hành phù trên cao, liên tục thả xuống hỏa cầu và phong đao, oanh kích Hứa Thanh đang chạy thục mạng dưới mặt đất. Hứa Thanh bị động chịu đòn, khóe miệng hắn không ngừng chảy ra từng giọt tinh huyết, nhưng ánh mắt vẫn lạnh lùng quan sát, nhẫn nại chờ đợi. Vị trưởng lão kia vô cùng cẩn trọng, luôn giữ khoảng cách an toàn trên không trung. Trước tình huống đó, Hứa Thanh quyết định mạo hiểm, hắn vờ như sức cùng lực kiệt để cho phong bạo bao trùm lấy mình. Ngay khi vị trưởng lão kia ngỡ rằng đã đắc thủ, trong khoảnh khắc lơ là, Hứa Thanh bỗng nhiên tung ra thiên đạo, một đao ảnh màu tím xé toạc gió bão, chém thẳng lên trời. Tên giao hỏa kia kinh hãi dùng phi hành phù bay vọt lên cao, nhưng vẫn chậm một nhịp, đao ảnh lướt qua, chém nát chân trái của gã, khiến huyết nhục văng bé bét. Gã ta đau đớn gào lên, lão tổ nói không sai, tiểu hài tử này quá tà môn. Dứt lời, tên này cũng không dám đuổi theo nữa. Hứa Thanh thấy thế thì không khỏi tiếc nuối vì chưa thể tiêu diệt đối phương được, hắn lập tức lao vào biên giới cấm khu. Đúng lúc này, một cảm giác nguy cơ sinh tử lại bùng nổ trong đầu hắn. Từ phía chân trời, một lão già mặc áo bào đỏ lao tới như thiên thạch, sau lưng là hư ảnh hộ pháp khổng lồ giận dữ. Đó là lão tổ Kim Cương Tông, cường giả trúc cơ, uy áp của trúc cơ khiến Hứa Thanh đau nhức cả tâm thần. Hắn không chút do dự, lấy ra hơn 10 viên hắc đan ném ra phía sau. Những viên đan nổ tung, tạo thành một cơn thủy triều dị chất và khói độc đen kịt, ngăn cản bước chân kẻ địch. Lợi dụng thời cơ đó, Hứa Thanh lao vào màn đêm của cấm khu, chạy về phía tòa thành trì đổ nát quen thuộc. Lão tổ Kim Cương Tông cùng hai vị trưởng lão, một kẻ bị thương chân, một kẻ khác mới đến phá tan màn xương dị chất đuổi theo vào thành. Nhưng ngay khi bước vào tòa thành quỷ dị này, lão tổ Kim Cương Tông bỗng nhiên biến sắc. Từ xa, một nữ nhân mặc váy trắng chậm rãi đi tới, nàng không có mặt, mái tóc đen dài và trên chiếc váy trắng của nàng nhô lên vô số gương mặt người đang khóc lóc thảm thiết. Lão tổ Kim Cương Tông kinh hãi tột độ, nhận ra đây là tồn tại đại khủng bố, liền lập tức lùi lại tránh đường. Tuy nhiên, lão vẫn không buông tha Hứa Thanh, ra lệnh phong tỏa và tìm kiếm trong thành. Dù sao thì tiểu tử kia chỉ là ngưng khí, sống phải thấy người, mất phải thấy xác. Trong khi đó, Hứa Thanh đã trốn vào hang đá bí mật của mình. Hắn nén đau thương, dốc toàn lực vận hành Hải Xương Quyết, mượn nhờ áp lực sinh tử để đột phá. Cơ thể hắn vang lên tiếng nổ, tạp chất bị tống ra ngoài, đôi mắt hắn bừng lên ánh sáng tím, hư ảnh khôi sau lưng biến đổi, mọc ra hai sừng cong vút, dữ tợn như ác quỷ. Hứa Thanh đột phá lên tầng 7, sức mạnh tăng lên gấp đôi, hắn cầm lấy que sắt đen, chui ra khỏi hang, bắt đầu cuộc đi săn ngược trong đêm tối. Sau một hồi tìm kiếm, Hứa Thanh phát hiện hai vị trưởng lão Kim Cương Tông đang bị một đám dị thú truy đuổi. Hắn nấp trong bóng tối, phóng que sắt đánh lạc hướng tên trưởng lão lành lặn, rồi như một tia chớp đen lao tới tên trưởng lão bị thương chân. Chỉ trong tích tắc, một quyền toàn lực được tung ra, mang theo hư ảnh khôi hai sừng gầm thét, nắm đấm đập nát màn phòng hộ, đánh lõm ngực tên trưởng lão. Gã học tiết canh, cố dùng phi hành phù bay lên, nhưng Hứa Thanh đã vung kiếm chém đứt cái chân còn lại có dán phù, rồi nhảy lên tung thêm một quyền vào đầu tên trưởng lão, khiến huyết nhục văng ra tứ phía. Tên trưởng lão còn lại thấy cảnh tượng kinh hoàng đó thì hồn siêu phách lạc, quay đầu bỏ chạy thục mạng, nhưng xui xẻo thay, gã đụng ngay phải nữ nhân váy trắng không mặt. Tiếng khóc của gã hòa vào tiếng nỉ non của chiếc váy, khuôn mặt gã từ từ hiện lên trên tà váy trắng, trở thành một phần của thực thể quỷ dị đó. Nghe thấy tiếng thảm thiết của đệ tử, lão tổ Kim Cương Tông gầm lên giận dữ. "Quần lấy tiểu tử kia, chờ ta tới." Dứt lời, lão lao đến như một cơn bão. Hứa Thanh biết mình không thể đối đầu trực diện với trúc cơ, hắn chạy thục mạng về phía phủ thành chủ, nơi có dị chất nồng đậm nhất. Lão tổ Kim Cương Tông đuổi sát phía sau, nhưng khi thấy Hứa Thanh chạy qua một chiếc xe ngựa có con rối màu đỏ quỷ dị đang ngồi, lão dùng mình, tốc độ chậm lại vì kinh kỵ. Đến trước phủ thành chủ, Hứa Thanh ném ra một nửa số hắc đan còn lại. Ầm, dị chất bùng nổ, tạo thành một cái vòi rồng đen kịt. Mặt đất rung chuyển, phủ thành chủ sụp đổ, một con quái vật cây khô khổng lồ cao trăm trượng leo lên từ lòng đất, cùng với đó là bầy người dơ dị biến lao ra tấn công mọi thứ xung quanh. Lão tổ Kim Cương Tông bị vây hãm giữa đám quái vật, vừa đánh vừa chửi rủa không ngừng. Hứa Thanh nấp trong khe nứt, tiếp tục ném nốt số hắc đan còn lại về phía lão tổ để dẫn dụ quái vật tập trung vào lão. Sau đó hắn bỏ chạy, nhưng vừa ra khỏi chỗ nấp, một luồng khí lạnh ập đến. Nữ nhân không mặc váy trắng đã đứng ngay trước mặt hắn. Hứa Thanh tê cứng cả người. Ngay khi hắn tưởng chừng như sắp xuống hoàng tuyền gặp lôi đội, thì những gương mặt trên váy nữ nhân bỗng ngừng khóc.
Trong đó có gương mặt của ông lão bán thuốc mà Hứa Thanh từng chôn cất. Chúng mỉm cười với hắn, mấp máy môi tạo thành hai chữ không tiếng động: cảm ơn. Sau đó, nữ nhân không mặt lướt qua Hứa Thanh, tha mạng cho hắn. Hứa Thanh thoát nạn trong gang tấc, hắn cúi đầu thật sâu đáp lễ: cảm ơn. Sau đó, hắn lấy tấm phi hành phù cấp được, dán lên chân, lần đầu tiên bay vút lên bầu trời, thoát khỏi cấm khu. Thoát khỏi sự truy sát, đứng trên không trung nhìn về phía xa, Hứa Thanh không chạy trốn đến thành Lộc Giác ngay, ánh mắt hắn hướng về phía Sơn Môn Kim Cương Tông đang trống rỗng vì toàn bộ cao thủ đã đi truy sát hắn. Không cam lòng à, hắn thì thào rồi quay ngược mũi nhọn, bay thẳng về phía xào huyệt kẻ thù. Khi bình minh vừa lên, Hứa Thanh đã đến Kim Cương Tông, hắn đứng đầu hướng gió, giải xuống vô số phấn độc tích lũy bấy lâu nay. Độc phấn theo gió bao trùm cả tông môn, khiến cây cối héo rũ, đệ tử trúng độc kêu la thảm thiết. Đợi độc ngấm, Hứa Thanh như một tia sét lao xuống, tàn sát những đệ tử còn lại. Hắn ném ra những viên hắc đan cuối cùng, biến thánh điệu tu hành của Kim Cương Tông thành một địa ngục tràn ngập dị chất và sương mù độc hại. Tông chủ Kim Cương Tông lúc này đang ở nhà giữ tông phát hiện ra hắn thì gào thét đuổi theo: là ngươi, tại sao ngươi lại ở chỗ này? Gã không thể tin nổi, kẻ đang bị lão tổ truy sát lại dám quay lại đánh úp tông môn. Hứa Thanh không ham chiến với tông chủ, hắn lợi dụng sương mù và tốc độ để cướp sạch Tam Bảo Các. Tại đây, hắn phát hiện một cửa mật thất có bẫy trận pháp. Hứa Thanh ném nốt hai viên hắc đan cuối cùng vào để ăn mòn trận pháp, phá cửa cướp đi một cái túi chứa trọng bảo. Khi tông chủ đuổi tới nơi, Hứa Thanh tung một đao thiên đao đẩy lùi gã, rồi phóng hỏa đốt trụi doanh trại, bay vút lên trời tẩu thoát trước khi các hộ pháp kịp vây công. Khi lão tổ Kim Cương Tông với thân thể đầy thương tích trở về, nhìn thấy cơ ngơi hoang tàn, đệ tử thảm hại, trúng độc, tông môn bị hủy hoại, lão tức giận đến mức khí huyết công tâm, phun ra một ngụm trọc khí đen kịt. Cũng trong lúc này thì Hứa Thanh đã đứng tại truyền tống trận ở thành Lộc Giác, trong ánh chiều tà, gió thổi bay mái tóc, hắn lạnh lùng nhìn về phía Kim Cương Tông lần cuối, thì thào: hẹn gặp lại. Ánh sáng trận pháp bùng lên, thân ảnh thiếu niên biến mất, phó bản Thất Huyết Đồng cũng chính thức mở ra. Đến đây thì cũng hết tập 8 Quang Âm Chi Ngoại. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn.